chuyện tỷ đô bên ngoài Việt Nam. Và hiện nay quần quật của FPT Software Đà Nẵng là một trung tâm đặc biệt để làm việc công nghệ thông tin cho Nhật Bản, thì kiếm được đâu đó 120 triệu đô thị trường Nhật Bản. Và một khát vọng 1 tỷ đô mà lấy bên ngoài Việt Nam chứ không lấy bên trong thì lại là một câu chuyện khác. Và bây giờ đâu đấy người ta cũng nói là ông này là đi. Nói như vậy để các bạn thấy rằng người đứng đầu mà vai trò của các bạn từ doanh nghiệp nhỏ nhất, nếu không dám mơ, nếu không dám đặt best in class, đàn em của các bạn chắc chắn là gãy. Khi đặt 10 mà cố trầy trật làm được 5 hay 6, nó khác xa với các bạn đặt 5 thì nhân viên các bạn làm được 2. Đây là một mô thức. Thế thì làm thế nào để làm được? Chúng tôi là những chuyên gia đóng gói hết tất cả những phương pháp thông minh nhất, những shortcut, những ứng dụng công nghệ trong quản trị để giúp vươn tới cái đỉnh cao này. Những câu chuyện đi ngắn, tôi nói đơn giản ví dụ, một phần mềm ERP. Các bạn làm lãnh đạo doanh nghiệp, những đại lý mà hơn 100 tới 200 trở lên là bắt buộc cần những phần mềm thông minh, vì không thì suốt ngày quật quật trên đường đi liên tục để mà quản lý từng cái account, còn nếu không báo thì không tin. Khi các bạn ứng dụng một phần mềm ERP, chúng tôi đã làm cho một số doanh nghiệp, đặc biệt trong ngành nông nghiệp ở rất là xa, ở đồng bằng sông Cửu Long, chỉ cần đặt một đại lý, đặt một cái laptop, họ điền số thật, hàng ngày doanh thu, lợi nhuận, các chỉ số về nông sản vào, thì trên toàn mạng lưới vài chục nghìn account như vậy, chúng ta có những chỉ số real time. Một phần mềm ERP về quản trị thông minh, nó là một cái shortcut mà ví dụ các bạn phải mất 2-3 năm quần quật mới làm quen được. Trước đây là họ báo cáo tay hoặc là cùng lắm là Excel, bây giờ các bạn dùng phần mềm trực tuyến. Nhưng ngược lại, nếu 2 năm sau các bạn quần quật làm được, các bạn đã rút ngắn một khoảng thời gian quản trị thông minh của những quốc gia phát triển trong 30 năm. Nước Mỹ đóng gói lại tất cả những quy trình quản trị nhanh nhất, đưa vào một phần mềm và bán cho chúng ta. Giá có vẻ là cao từ SAP, nhưng các bạn nên nhớ các bạn đang shortcut gần 30 năm của người ta. Làm được không các bạn? Ngày nay mua một phần mềm không phải là khó đối với những doanh nghiệp. Thế thì đây là một chương trình được viết cho Bộ Khoa học Công nghệ và viết rất là chi tiết. Trong buổi chiều ngày hôm nay tôi có 2 phần. Một phần đầu tôi sẽ trao đổi chính về những gì nằm trong cái chuỗi kinh nghiệm này mà toàn là những câu chuyện story và story. Sau đấy phần 2, một số bạn đã nghe rồi nhưng có những câu chuyện trực tiếp của cá nhân tôi. Vì sao tôi quay về Việt Nam? Vì sao tôi đánh cược cả tương lai của mình về Việt Nam? Không phải vì yêu nước. Nói thế nghe sáo rỗng, nước nào cũng có người yêu nước. Tôi thấy thật sự cơ hội. Những nơi mà lầy lội nhất, những nơi mà người ta mắng chửi nhất, những nơi mà người ta bị cho là bê bối nhất, đấy là những xuất phát điểm của thành công nếu các bạn lao vào. Còn các bạn vào những nơi mà người ta perfect, người ta phát triển toàn diện, các bạn thử đi Singapore, đố các bạn kiếm được một cái job. FPT khao khát nhất là có một dự án nào được thắng bidding ở Singapore, một phần mềm nào báo bán được thôi. 10 năm nay không được một, vì thị trường ở đẳng cấp này và chúng ta không chen chân vào được. Đừng nhìn một đất nước còn đang toàn chuyện bê bối mà thấy tiêu cực. Nếu các bạn là doanh nhân, các bạn phải thấy đây mới là điểm để đầu tư. Tôi nói luôn các bạn, mỗi ngày tôi với anh Trương Gia Bình ngồi ở tổng công ty tập đoàn FPT nhận hàng chục cái đề nghị của các tập đoàn đa quốc gia và những nhà đầu tư muốn cùng làm ăn, muốn cùng bỏ tiền, vì Việt Nam đang là một món mồi ngon thơm nhất mà chưa đầu tư. Hạ tầng giao thông chẳng hạn, metro chẳng hạn, còn người ta có rồi, perfect rồi, làm thay đổi không hề đơn giản. Ok, có những lĩnh vực ở đất nước này, đặc biệt trong nông nghiệp và kể cả du lịch, hôm nay có chia sẻ một số bạn đang là những mảnh đất khai hoang, và sự thành công sẽ tùy vào quyết tâm chính trị của các bạn. Các bạn vắt một cái cuốc ra, các bạn cuốc thì các bạn cuốc được một khoảnh đất nhỏ, nhưng các bạn đưa xe máy ủi và các bạn đưa trực thăng tới làm thì các bạn sẽ có cánh đồng mẫu lớn. Nó còn hoang. Khi các bạn vào những quốc gia mà nó đã đầy đủ tràn ngập những tay chơi đẳng cấp khác, tôi muốn nói là đây là một giấc mơ thật sự. Thế thì ở đây nó chỉ đóng gói lại của Bộ Khoa học Công nghệ là những giải pháp về chất lượng cho Việt Nam. Tại sao lại chất lượng? Tí nữa tôi sẽ giải thích và khá nhiều cái bài tập cho các bạn.
Định nghĩa đơn giản của best in class trên toàn cầu nó có hai vế. Vế thứ nhất là lean, tức là phải tinh gọn. Sự phí phạm của chúng ta vô cùng khủng khiếp. Lần trước tôi có chia sẻ một viên gạch của anh Võ Quốc Thắng ở miền Trung, trong cái chuỗi nhà máy từ đây ra Hội An. Một viên gạch đồng tâm ra lò thì cứ 3 viên mất 1 viên về sản phẩm hỏng. Chuỗi giá trị của sản phẩm dịch vụ Việt Nam hiện nay chiếm đâu đấy khoảng 25 tới 30% defect cost. Đây là những con số có thật trong mỗi bài toán dòng tiền của doanh nghiệp Việt. Chỉ số này ở những tập đoàn mà tôi đã phụ trách 1%. Chúng ta đang tự bắn vào chân mình hơn người nước ngoài 20 tới 30 lần. Đã nghèo lại còn phí, thua là chắc, thua trên mọi mặt trận. Thế thì công thức của best in class của các tập đoàn là lean, tinh gọn lại, chui vào thùng rác doanh nghiệp như nước Nhật sau Thế chiến thứ hai đưa ra công cụ MUDA. Chuỗi các bạn lên mạng đánh MUDA, MUDA, nó có một chuỗi các công cụ là MURA, MURI. Những thứ chỉ chui vào thùng rác doanh nghiệp, chỗ nào đang mất tiền nhiều nhất, hư hỏng nhiều nhất, chỗ đấy các bạn kiếm tiền được. Và xin thưa các bạn, tiết kiệm được lean. Khi lean được rồi thì nó hoàn toàn là profit, lãi ròng. Các bạn đang tốn 30%, các bạn cắt được 10%, tự nhiên lãi của bạn tăng 10%. Con số khủng khiếp nha các bạn. Chương trình định chạy với anh Thắng khoảng 9 tháng ở nhà máy gạch đồng tâm Long An, một nhà máy mẫu mà Bộ Khoa học Công nghệ với chúng tôi làm thử. Sau 9 tháng do đội ngũ công nhân cắt giảm ra được gần 10 tỷ tiền phí. Tất cả những quy trình vớ vẩn, những cái thứ phí phạm được cắt giảm. Vế thứ hai quan trọng hơn là efficiency. Khi người ta nói tới hệ thống quản trị chất lượng, nó có hai cái chữ mà ở Việt Nam hầu hết, kể cả Tổng cục Đo lường Chất lượng khi tôi về làm việc, là bắt các anh chị phải chấn chỉnh lại bản dịch. Dịch efficiency và effectiveness là hai chữ khác nhau. Effective là tính hiệu lực. Hệ thống ISO tới kiểm định các bạn nói các bạn có làm không, đưa ra vài cái bằng chứng nó có làm. Hiệu lực, quy trình này hiệu lực các bạn. Một thời gian dài sau đấy người ta cảm thấy ISO nó cũng vớ vẩn như các công cụ khác nếu các bạn làm không đúng. Có bằng ISO rồi hỏng vẫn 25% nhân thắng. Vì chúng ta ở đẳng cấp hiệu lực nhưng chưa hiệu quả. ISO tới hỏi có làm hay không, có làm rồi nhưng mà làm có tốt không, ISO không biết, chỉ có các bạn biết. Và thường thường có auditor tới thì dán giấu cái phần kia, show là có làm để được cái bằng. Khi nó đẩy tới đẳng cấp efficiency là đẳng cấp về sự hiệu quả. Lúc này bắt đầu nói về lãi với nhau. Anh làm nhưng mà làm nó tốt không? Tại sao anh phải chi cho em cái tiền này? Nó sẽ đem lại gì? Thì lúc đấy mỗi manager sẽ thay đổi. Và hai cái gói này nó hướng tới một cái hướng dẫn dắt, nó gọi là preventive và proactive. Cái chỉ số khó nhất của các bạn là đo tương lai của các bạn chứ không phải đo quá khứ. Doanh thu lợi dụng năm ngoái phân tích dễ, nó bị số nó sờ. Nhưng mà tôi hỏi các bạn lần trước rồi, ai thay đổi được doanh số năm ngoái? Doanh thu lợi dụng năm ngoái xong thay gì nữa? Nhưng mà risk và prevent nó không xảy ra lại. Tại sao một nhà máy như anh Võ Quốc Thắng chấp nhận chỉ số 25-27% defect và mặc định nó là bình thường anh ơi? Không thể chấp nhận được. Và preventive như một đẳng cấp cao nhất của Nhật Bản khi nó đưa TQM, tức là Total Quality Management. Tại sao phải quản trị chất lượng toàn diện để hướng tới một sự thấu trí và proact trước những rủi ro? Thì cái này cực kỳ là đẳng cấp cao. Thôi thì chúng ta chưa vươn được ở đây. Nhưng doanh nghiệp nào, ở đây mới là đẳng này. Và tôi xin nói luôn cái ví dụ mà chúng tôi trực tiếp tham gia về đẳng cấp để các bạn hiểu best in class. Tôi nằm trong một cái dự án cùng với anh Đinh La Thăng, Bộ trưởng giao một dự án cho FPT làm việc. Và tôi nhớ là cái năm 2011, Bộ trưởng chơi quyết định rất quyết liệt ở Hà Nội là thay đổi giờ học của các cháu. Buổi sáng đi học để tránh kẹt xe Hà Nội. Sau khi vận động tất cả truyền thông và tôi nhớ là buổi sáng mà bấm gọi là giờ rê là thay đổi giờ học, thì nguyên ban dự án các bạn chỉ dẫn đường FPT làm điện tử khắp nơi. Bộ trưởng ngồi đó như đánh lô tô trong bụng, ngồi nói không biết là nó có giảm thật không.
nhỡ mà thay đổi mà nó không giảm thì cả nước nó chửi mình. Đây là đẳng cấp. Thời khắc đấy, ở cương vị người đứng đầu như một bộ trưởng Bộ Giao thông mà đã dám quyết định như vậy rồi, thì phải nghiên cứu trước là tôi chắc chắn nó chỉ giảm được 10% mà thôi. Còn 80% khác là do diện tích giao thông Hà Nội là do kẹt như vậy, không có cửa nào để giảm hết được. Có nghĩa là nếu chúng ta chuẩn bị trước và chúng ta proactive ở tầm lãnh đạo, phải biết rằng risk là còn đó. Phải phòng ngừa trước là nó chắc chắn là bị chửi. Và cuối cùng là Hà Nội cũng chả thay đổi mấy về giao thông. Vì chúng ta không thể thay đổi một sớm một chiều những cái dạng như vậy. Một thành phố từ đô thị Pháp quy hoạch cho khoảng 2 triệu người, hiện nay trên 10 triệu đổ dồn vào. Thế giới cũng chết chứ không phải Việt Nam chết. Các chuyên gia Mỹ vào chào thua, Cisco vào chào thua về giao thông Hà Nội. Thế thì ở đây chúng tôi muốn nói tới định nghĩa về best in class cho các bạn rất đơn giản, tinh gọn, hiệu quả, nhưng lại hướng tới một tương lai tốt hơn, một sự phòng ngừa. Thì đây là một chuyện rất là khó nha các bạn. Ở đây là hơi học thuật một tí cho các bạn. Chuyện các bạn có thể làm ngay, tinh gọn. Tôi đảm bảo sau buổi nói chuyện này hoặc là tối nay bạn nào có vấn đề ngồi trực tiếp với tôi sẽ rất nhiều thứ cắt ngay. Tôi đứng ở một cương vị và với tất cả tài liệu tôi đem về nước từ cái đặt hàng của FPT và Bộ Khoa học Công nghệ đủ sức trả lời cho mọi problem của các bạn cho đến thời điểm này. Tôi không dám nói về tương lai. Những việc khó tôi đã thấy. Tôi từng quản lý một nhà máy ở Bình Dương của tập đoàn Schneider Electric Pháp và một trong những người được đào tạo về ISO đầu tiên của Việt Nam. Tôi dẫn Tổng bí thư Lê Khả Phiêu hồi đấy đi tham quan khu VSIP và chúng tôi đưa ISO vào thập niên 90. Hồi đấy chưa